Màn hỗn chiến ở God Valley đã thực sự diễn ra. Nó không chỉ có những pha va chạm nảy lửa giữa Garp và Roger. À không, phải là Garp và phần còn lại mới đúng. Mà còn đó là những bí ẩn xoay quanh sức mạnh cũng như ngoại hình của những nhân vật vẫn còn khá gây tò mò từ trước đến nay, như Gil Buster, Captain John ở phe hải tặc, hay thậm chí là cả các kỵ sĩ thanh như Murphy ở phe chính phủ chẳng hạn. Vậy thì cụ thể mọi chuyện đã diễn ra như thế nào? Đây là One Piece Discovery và nội dung của chúng ta ngày hôm nay. Thông tin siêu chi tiết của chapter 1161 và những điều khó hiểu cần được giải đáp. Và vâng, như thường lệ, trước khi đi sâu vào diễn biến chính của chapter, hãy cùng điểm qua trang bìa Shonen Jump, trang màu đôi và trang cover story của chapter trước nhé. Trên trang Shonen Jump hay trang bìa đặc biệt Tsukimi Jump tuần này, cho bạn nào còn đang thắc mắc thì đây là một loại trang bìa của tạp chí Weekly Shonen Jump, được làm riêng để kỷ niệm One Piece chứ không phải bìa chapter thông thường. Nên tuần này chúng ta có chú thỏ Luffy và Nami cùng với Chopper hợp sức giảm mochi dưới bầu trời đêm với rất nhiều sao và ánh trăng ở trung tâm. Và việc bác Oda thích vẽ bộ ba Luffy, Nami, Chopper cho trang bìa có thể là do sự kết hợp giữa nam chính, nữ chính và linh vật của bộ truyện, nên điều đó không có gì đáng ngạc nhiên cả. Nhưng bạn có thể tò mò về cái mục đích của trang bìa này. Luffy và những người khác ăn mừng lễ hội được gọi là Tsukimi, một lễ hội của Nhật Bản có nghĩa là ngắm trăng. Theo mình tham khảo từ trang thư viện Ohara thì lễ hội này diễn ra vào tháng 9 và bao gồm việc chiêm ngưỡng trăng tròn tuyệt đẹp vào ban đêm, trong khi chia sẻ những chiếc mochi hoặc Tsukimi Dengo ngon lành với những người khác. Loại bánh sau khi được đặt tên cụ thể theo lễ hội và được làm theo hình dạng một quả cầu tròn màu trắng giống hệt như mặt trăng. Tuy nhiên, trang bìa kỷ niệm này còn nhiều ý nghĩa hơn thế nữa. Theo thần thoại, nếu bạn nhìn mặt trăng từ góc độ nhất định, bạn có thể thấy hình bóng của một chú thỏ đang giã bánh mochi. Đúng vậy, truyền thuyết về hình ảnh chú thỏ giã bánh mochi trên mặt trăng có nguồn gốc từ văn hóa dân gian, đặc biệt là ở Nhật Bản, nơi có sự liên tưởng thú vị giữa cách phát âm từ trăng rằm hay mochizuki và giã bánh mochi, tức mochizuki. Phải thừa nhận rằng đây là một cách diễn giải rất sáng tạo về các miệng núi lửa trên mặt trăng và gắn liền sâu sắc với hình ảnh của lễ hội Tsukimi. Chính vì vậy, đó là lý do tại sao Luffy và Nami lại mang tai thỏ và tại sao Luffy giã bánh mochi với sự giúp đỡ của Chopper. Nếu bạn là độc giả của Weekly Jump đủ lâu, bạn cũng có thể nhớ rằng đây không phải là lần đầu tiên chúng ta có một trang bìa Tsukimi Jump kỷ niệm cho One Piece. Vì vào năm 2017, trong thời điểm Luffy chuẩn bị chiến đấu với Katakuri, chúng ta đã có một trang bìa khác có hình Luffy chạy trốn khỏi Zoro và Usopp trên một chú thỏ băng qua cánh đồng lúa mì dưới ánh trăng, trong khi vẫn đang ăn bánh Dango Tsukimi rồi. Về trang màu đôi, chúng ta thấy bang mũ rơm đang quyết tâm chơi khô máu ở những chiếc máy gấp thú, một công trình tuy phổ biến trên toàn thế giới, nhưng lại mang tính biểu tượng đặc trưng cho văn hóa Nhật Bản và được sử dụng rộng rãi trên khắp đất nước này. Phần thú vị ở đây là bang mũ rơm đang cố gắng giành thật nhiều thú nhồi bông có hình dạng các nhân vật yêu thích của họ. Tâm điểm một lần nữa lại là Luffy, Nami và Chopper, khi hai người đầu tiên cố gắng vật lộn để giành lấy một thú nhồi bông Chopper, trong khi trên người Luffy đang ôm nhiều nhân vật mà cậu coi như gia đình, bao gồm Shanks, hình mẫu người cha của cậu, Makino, người luôn đóng vai trò như một chị gái, ông nội Garp, Manway Darden, những người anh em kết nghĩa Ace và Sabo, cũng như Râu Trắng vì ông là cha của Ace. Và tất nhiên rồi, Rayleigh cũng góp mặt. Điều này cho thấy rằng kể từ khi hai người họ sống cùng nhau hơn một năm, Luffy đã bắt đầu coi ông như một hình mẫu người cha hoặc người cố vấn hướng dẫn quan trọng rồi. Điều thú vị là ngoài họ ra, còn có Momonosuke trong túi của Luffy, cũng như Kinemon và Yamato, những người đang rời khỏi tay cậu. Điều này phù hợp vì ba nhân vật trên là những người mà Luffy đã nói rằng nếu họ muốn, họ có thể gia nhập phi hành đoàn của cậu. Và ngoài ra, chúng ta còn có Kaiman, người mà Luffy cũng đã cố gắng chiêu mộ vào bang, nhưng bất thành. Tuy nhiên, còn một nhân vật bí ẩn hơn như vậy nữa. Hãy nhìn vào đằng sau chân của cậu ấy.
bạn có thể thấy một con thú nhồi bông Guslav đang rơi xuống, vì ông trưởng tôn này cũng là một trong số những người khá thân thiết với Luffy thời gian cậu sống ở làng Fusa. Ngược lại, Nami bám lấy cha mẹ mình, Genzo và Belmir, cùng với em gái Nochiko. Ngoài họ ra, cô còn bám lấy Vivi, người mà Nami cũng rất thân thiết. Và tất nhiên rồi, cả Haradas, một trong những vị thầy quan trọng suốt time skip của cô. Và đằng sau họ, chúng ta thấy Zoro đang nghỉ ngơi trên một con thú nhồi bông ngoại cỡ là Shirahoshi. Hai con thú nhồi bông ngoại cỡ khác được nhìn thấy bên cạnh anh ta, đó là Brogy và Gert. Trong khi dưới chân Zoro là một con thú nhồi bông Mihawk, thứ mà có lẽ anh đã tự tay lấy. Ngoài ra, trên áo Zoro còn có dòng chữ mà mình đoán là Rest Area, có nghĩa khu vực để nghỉ ngơi. Hay có thể hiểu là nếu không có chuyện gì nghiêm trọng thì miễn tiếp cũng được. Về phía bên kia của tấm trại dương cũng là một khu vực tương tự khác, nhưng thuộc về Jinbe, người đang nghỉ ngơi giống như Zoro, và nằm trên những con thú nhồi bông ngoài cờ khác là Dory và Soul. Trong khi Sanji thì tức giận với Zoro vì lơi biếng vào lúc này. Có lẽ là do những gì đang xảy ra với Chopper trong máy gấp thú, khi mà Brook phải chui hẳn người vào máy để hóa thân thành cái móc gấp bảo vệ cậu ấy khỏi cái nhìn thèm thuồng từ con sư tử trông khá là nham nhở phía bên ngoài. Sau đó, ta thấy Sanji ném vào mặt Zoro một con thú nhồi bông Buggy, thứ mà có vẻ anh ta không muốn và cũng chẳng quan tâm. Về phần những con thú nhồi bông của Sanji, tất nhiên anh ta đang thu thập tất cả những người phụ nữ. Mặc dù gần anh nhất, cô gái được ôm chặt nhất chính là Pudding. Điều này cũng dễ hiểu thôi, vì cô ấy là người phụ nữ mà Sanji có thể gần muốn yêu thực sự nhất. Tuy nhiên, ngoài cô ấy ra thì còn có Perona, Cornish, Vegapunk, Lilith, Hizori, Viola, Kami và thậm chí nếu mình đoán không nhầm thì có thể là cả Rebecca với mái tóc hồng đặc trưng này nữa. Mặc dù phần lớn hình dáng cô ấy đã bị che phủ bởi Guslav. Tuy nhiên, rơi khỏi tay anh ta chính là Hancock và Carrot, những người mà theo mình, nếu Sanji có muốn với tới thì cũng khó mà chạm vào được. Bạn hiểu ý mình ở đây đúng không? Về phần Frankie, anh ta đang tuyệt vọng kiểm tra tiền xu của mình và nhận ra rằng họ chỉ còn 4 lần thử nữa. Mình đoán vậy. Còn Robin thì đang cầu nguyện rằng họ có thể sớm gặp được Chopper hàng riêu bên trong, và Usopp có vẻ là người đang được giao nhiệm vụ quan trọng đó. Về phần những con thú nhồi bông xung quanh Chopper, chúng ta có thể thấy gồm Hiloloop, Kureha, Tom, Iceberg, Clover, Jeff, Herales, người có thể là Keiya và một vài người khác nữa, nhưng quá khó để nhìn thấy rõ. Mà thôi kệ đi, so xong trang màu rồi, giờ đến trang bìa thôi. Và phải nói là thật đáng kinh ngạc khi lần này chúng ta có cả một trang máu và một câu chuyện bìa đi kèm. Điều mà nếu mình nhớ không nhầm là chưa từng xảy ra bao giờ trước đây. Mình không chắc lắm. Nếu bạn nhớ có chapter nào khác, nhớ cho mình biết nhé. Và trong câu chuyện của tuần này, chúng ta thấy Yamato, Kinemon và Momonosuke đang cầu nguyện tại đền thờ của Oden. Ngoài Yamato ra thì cả hai người phía sau, như thường lệ, đều mặc một bộ kimono có họa tiết Kozuki với mặt trăng. Bên trong đền thờ có một số ngọn đèn giống như những ngọn đèn trong lễ hội lửa, và mỗi ngọn đèn đều có tên của một nhân vật khác nhau. Ngọn đèn ở giữa và lớn nhất tất nhiên có dòng chữ Kozuki Oden. Bên trái là Kozuki Toki và bên phải là Shimotsuki Yasue. Ở hàng bên dưới là các daimyo còn lại được cho là sẽ chôn cất ở đây, gồm Shimotsuki Oshimaru, Uzuki Tempura và Fugetsu Omoshibi, cũng như một nhân vật được gọi đơn giản ở đây là Otaka. Cho bạn nào không biết, người này thực tế là vợ của Hyogoro và chỉ mới có tên trong sổ dữ liệu Vibercard gần đây. Vì vậy, sẽ rất khó để ai biết đó là cô ấy nếu bạn không cập nhật tin tức về One Piece thường xuyên. Nhưng dù sao thì, thật hợp lý khi vợ của Hyogoro cũng vinh dự có mặt ở đây, nếu xét đến việc cô ấy có ý nghĩa như thế nào với Oden. Và ở hàng tiếp theo là Izo, Ashura Doji, tất nhiên là cả Petro nữa. Những người cũng rất xứng đáng với vị trí xuất hiện như thế này. Tuy nhiên, điều thú vị là một trong số những chiếc đèn lồng bị che một phần bởi sừng của Yamato có ghi là Kuro này đây. Và theo mình đoán, điều này có thể gợi ý rằng nó nhằm vinh danh một Kurozumi, và người đó có khả năng là Kurozumi Kanjuro.
Bởi vì mặc dù anh ta là một kẻ phản bội, nhưng có lẽ họ cảm thấy rằng dù sao anh ta cũng đã chiến đấu với họ một thời gian dài, nên ưu ái cho anh ta một nơi yên nghỉ bên cạnh những người quan trọng này. Tóm lại, mình đoán bác Oda muốn giữ chi tiết này tinh tế, nên đó là lý do tại sao ông ấy che nó đi. Cũng phải nói thêm, bên dưới chúng là một loạt các chữ kanji bổ sung, và trong khi hai chữ ở giữa được Yamato che đi, thì những chữ ở bên phải và bên trái có ghi là Totsuka và Retsu. Cả hai có nghĩa là nơi chôn cất và cái chết danh dự, một kiểu chữ kanji để trang trí mộ cho các anh hùng. Khá là nhiều ẩn ý đúng không? Được rồi, tạm gác lại 3 bức ảnh đầu tiên của chapter. Giờ đến với nội dung chính của ngày hôm nay thôi. Chapter 1161 bắt đầu với lời của người dẫn truyền. Nhiều nhân vật đã tụ họp trên hòn đảo, mang theo những mục tiêu và cách vọng riêng của họ, biến thung lũng thành thành nơi không thể thoát ra, một loại chiến trường của những cơn ác mộng. Tiếng một lính hải quân, người đang ấp úng trước bọn Thiên Long Nhân. Làm ơn, thưa ngài, hãy rời khỏi hòn đảo qua đường hầm sơ tán. Nhưng tên Thiên Long Nhân vẫn còn lưu luyến. Chưa đâu, ta muốn có được phần thưởng đó. Nghe vậy, lính hải quân liền vội giải thích. Chúng tôi sẽ chịu trách nhiệm mang nó theo ạ. Nhưng rồi đám Thiên Long Nhân vẫn tỏ ra khó chịu. Chịu trách nhiệm à? Các ngươi sẽ bị quy trách nhiệm vì đã tước đoạt niềm vui của bọn ta. Lũ đần độn vụng về. Chuyến cánh sang một góc ẩn nấp của người dân ở God Valley, họ đang tỏ ra phấn khởi vì nhìn thấy lối thoát cho mình. Có thể đây là một cơ hội lớn của chúng ta. Hãy tận dụng sự hỗn loạn để tìm một chiếc thuyền. Bên phía băng vua hải tặc, Roger vừa lao về phía trung tâm God Valley, vừa tỏ ra có chút lo lắng. Saki đâu rồi? Cô ấy nhất định phải an toàn. Về phần Sebek, tất nhiên sự quan tâm lớn nhất của hắn lúc này chính là gia đình mình. Nhưng vì có quá nhiều đối thủ khó chơi trên đảo, thuyền trưởng Van Rock có chút e ngại thấy rõ trên khuôn mặt và tự hỏi: Aris, Tit, hai người đang ở đâu vậy? Trái ngược với hai hải tặc huyền thoại, người cũng được xem là huyền thoại nhưng ở phe hải quân, Cap lại cho thấy tinh thần tự tin cao độ. Tên Roger đó phảnh đi đâu rồi chứ? Về phần Dragon, anh vẫn đang dùng hết sức bình sinh để chạy thoát khỏi khu vực nguy hiểm, với mục đích không gì khác là đảm bảo cho hai đứa bé được an toàn. Vừa chạy, Dragon vừa cố gắng trấn an chúng. Cố gắng chịu đựng thêm một chút nữa thôi. Con Sen và Shamrock thì vẫn như trước đó, không khóc dù chỉ lấy một tiếng. Rồi Dragon tỏ ra có chút phân vân vì trước mặt anh là tiếng đám hải tặc la ó. Tàu hải quân đang ở hướng nào vậy trời? Đột nhiên, một trong hai đứa trẻ tỏ vẻ lo lắng trên khuôn mặt vì nhìn thấy thứ gì đó phía sau Dragon, trong khi người đàn ông đang bế chúng thì chẳng hay biết gì vì quay ngược lại với hướng đó. Và trong khung tranh tiếp theo, ta được thấy hình ảnh kẻ đang đuổi đến không ai khác chính là một trong đám kỵ sĩ thần, phụ nữ có hàm răng nanh sắc nhọn mà chúng ta từng thấy. Về phía Dragon, vì đang bận quan tâm đến hướng tẩu thoát, anh vẫn tiếp tục nhìn thẳng về phía trước và tự nhủ: hải tặc ư? Đường này sai rồi. Sau đó, ta được thấy cạnh khuôn mặt của kỵ sĩ thần, người đang nói chuyện với một tên Thiên Long khác qua ốc sên truyền tin. Tìm thấy hắn rồi, là một thủy thủ đang bế em bé. Và lập tức, tung một cú bắn laser từ miệng về phía Dragon. Đó đánh mạnh đến mức xuyên hẳn qua người anh, nhưng may mắn không làm tổn thương những đứa trẻ. Sau khi ra đòn, kỵ sĩ thần lập tức thông báo với kẻ đã nhờ vả: xử lý xong rồi nhé. Còn tên Thiên Long thì thở phào: cô đã cứu mạng tôi, Murphy. Nếu không thì tên Garlin sẽ giết tôi cho mà xem. Dragon sau khi anh nhát laser chí mạng đã không thể tiếp tục ôm đứa trẻ. Anh té xuống và đánh rơi cả hai. Một đứa văng về phía Murphy và khóc lớn vì đau. Đứa còn lại thì không được thể hiện là đã văng đi đâu. Và khi thấy đứa trẻ cần lấy lại trước mặt, Murphy lập tức cầm thằng bé lên và tự hỏi: tên Garlin có còn thật sao? Đúng là khó tin thật. Mà cái tên bắt cóc đó cũng có các sở thích quái đản ghê. Khung giới thiệu của hiện lên: San Murphy hay Murphy Gu, đội kỵ sĩ của thần và thuộc gia tộc Sachos. Con đứa trẻ thì liên tục khóc vì đau và sợ hãi. Trong khi Dragon, người giờ đây đang nằm thoi thóp dưới đất, nhưng vẫn cố với tay về phía đứa bé và tự vấn bản thân: không, khoan đã, đừng mang những đứa trẻ đó đi. Chúng là cách duy nhất để tôi chuộc lỗi vì đã tham gia vào trò chơi bệnh hoạn và đầy tàn khốc này. Rồi Murphy bắt đầu dừng thanh kiếm mình lên, chia nó về phía Dragon và nói:
Tạm biệt nhé, chàng trai trẻ. Khiến em bé trên tay ả khóc ngày một to hơn. Có lẽ vì cảm thấy người đang giúp mình sắp gặp nguy hiểm. Con Dragon thì dù biết mình sắp bị sư tử, nhưng tất cả những gì anh có thể làm là năm đó chịu trận và tiếp tục màn tự sự với bản thân của mình. Cũng phải thôi, xét đến tất cả những người đã chết thì mình cũng xứng bị như thế này. Đột nhiên tiếng ai đó vang lên. Tránh ra. Và một âm thanh chói tai của đòn vung kiếm xoẹt qua, và nó xẻo đôi toàn bộ cây cối trong phạm vi sát thương xung quanh khu vực đó. Kể cả Murphy cũng vậy. Anh lập tức bị tách làm hai từ giữa bụng, nhìn vô cùng kinh dị, và chỉ còn biết há hốc mồm toát mồ hôi vì chưa kịp hiểu cái mô tê gì. Thì ra đó là pha vùng đao cực hét của râu trắng, với mục đích đơn giản là dọn dẹp mọi kẻ địch đang ở trên đường đi của mình. Anh cùng Big Mom vừa lướt qua Dragon, vừa bắt đầu màn tranh cãi. Không, ta không nhắm vào ngươi. Đó là kẻ địch mà ta đã hạ gục. Con mẹ lớn thì tỏ vẻ khó chịu ra mặt. Đồ nói dối, làm ta suýt chết đấy, có biết không hả? Chẳng phải chúng ta cũng cần giải quyết ân oán sao? Giờ là lúc rồi đó. Mặc kệ cho những lời càm ràm của Big Mom, râu trắng vẫn cho thấy tố chất thủ lĩnh của mình khi tỏ ra không mấy bận tâm và cũng chẳng khó chịu. Điều duy nhất anh ta quan tâm lúc này chỉ là kẻ thù trước mặt. Hiện giờ có bao nhiêu băng hải tặc đang ở trên hòn đảo này vậy? Về phía Dragon, sau khi vô tình được cứu, anh chỉ có thể nằm một góc nhìn băng hải tặc Rox lướt qua và tự hỏi trong vẻ kinh ngạc. Quá, bọn hải tặc khổng lồ đó là ai vậy? Ở phía xa, Shiki cũng đã góp mặt cùng các đồng đội của mình, nhưng vì cũng chịu ảnh hưởng bởi pha vùng đao của râu trắng nên hắn mới quát tháo. Này, Điệu ghét, ngươi định giết ta, đồ chuột thối. Đáp lại màn chửi rủa của Shiki, râu trắng chỉ tỏ vẻ bất ngờ khi thấy hắn xuất hiện. Shiki, con Kaido lúc này cũng được thấy đang chạy theo phía sau và la lối về phía Big Mom trong vẻ mặt giận dữ. Này, Linh Linh, cô đã nói dối tôi đúng không? Khiến mẹ lớn có chút khó hiểu. Kaido. Sau khi hầu hết những con quái vật mạnh nhất trong băng Rox tụ họp, chúng ta thấy một đám hải tặc gần đó cũng bắt đầu hò hét về phía họ, nhưng không phải để tuyên dương hay hâm mộ, mà là để tấn công. Băng hải tặc Rox kìa, hạ gục chúng đi và chúng ta sẽ nổi tiếng. Nghe điều đó, râu trắng cùng đồng đội, những người được vẽ dưới dạng bóng đen, tỏ ra có chút ngạc nhiên. Cái gì chứ? Roshiki tiếp tục thắc mắc. Khoan đã, chúng nghĩ là chúng xứng đáng giành được Saki sao? Ngay sau đó, trong một khung tranh ấn tượng, hình ảnh tất cả các thành viên Rox có mặt ở đây tấn công đám hải tặc được thể hiện. Tất cả cùng đồng thanh. Về nhà và lên giường ngủ đi, bọn chuột nhắt thảm hại các ngươi. Và tất nhiên rồi, nó thổi bay hầu hết đám hải tặc chỉ trong một pha ra đòn đầu tiên của mình, khiến chúng chỉ còn biết la hét trong tuyệt vọng. Về phần Murphy, anh cũng được thấy đã phục hồi sau đòn chém cực mạnh của râu trắng trước đó. Với em bé có vẻ là Sandrock vẫn còn trên tay, anh tỏ vẻ hoang mang cực độ. Chuyện quái gì đang xảy ra với cái hòn đảo này vậy? Rồi nhanh chóng chuồn khỏi khu vực nguy hiểm. Dragon cũng vậy, anh cố gắng lết đi để thoát khỏi đó và tự nhủ. Giờ thì mình có cơ hội để trốn thoát. Nhưng ta đã giữ một đứa bé mất rồi. Vừa dứt câu, có gì đó trước mặt Dragon khiến anh giật nảy mình đứng lại. Hả? Và không gì khác, đứa trẻ có vẻ là Shanks mà chúng ta thắc mắc đã văng đi đâu mất từ nãy đến giờ, cuối cùng cũng xuất hiện. Với một cục ủ to chà bá trên đầu, Shanks mini bất tỉnh nằm dưới đất, và cũng nhờ đó mà vô tình thoát khỏi bàn tay của Murphy. Song song là tiếng nổ vang trời ở khu vực gần đó. Điều cũng đã lấy đi sự chú ý của cả Gap trong cuộc tranh tiếp theo. Run vừa phóng hết tốc lực về phía đó, vừa tự hỏi. Ta cảm nhận được một mẻ lớn đang đến gần. Tìm được một chỗ câu cá hạng nhất rồi. Ngay lập tức, Gap giơ nắm đấm với vô số những tia sét đen lên và bùm, phăng thẳng nó xuống mặt đất ngay cạnh khu vực băng Rox đang đứng, khiến cả đám quay đầu bỏ chạy hài hước. Rồi ông quát. Giờ thì ngoan ngoãn đi theo ta, lũ cá chúa các ngươi. Trong khi Big Mom thì vừa phánh vừa tỏ ra lo lắng. Là Gap, chạy đi, nếu không chúng ta sẽ bị kẹt ở đây mãi mãi. Nhưng Kaido thì ngoái lại tiếc nuối. Chúng ta không định chiến đấu với hắn ta sao? Thấy câu hỏi có phần ngáo đá của đồng đội, Big Mom lập tức quát vào mặt hắn. Không, dẹp đi. Rồi quay sang hô hào hai con pet của mình. Yes, Prometheus. Nghe lệnh, chúng liền đáp lời. Vâng, mẹ ơi. Phía bên này,
Dragon cũng đã nhận ra giọng nói quen thuộc mà ông bố của mình phát ra. Là ông già. Tiếng Big Mom tung chiều vang lên. Thiên hỏa công. Ngay tức khắc, một chùm tia lửa và sét được tạo ra và nó phang thẳng về phía vị anh hùng hải quân, khiến cả đám hải tặc quanh đó cũng văng hết ra hai bên và hô hoán. Là phó đô đốc Gap. Dư chấn của đòn tấn công mạnh đến mức ngay cả ở khu vực của băng Roger cũng có thể cảm nhận thấy được, kể cả phía bên các nô lệ bao gồm Kuma, Ivankov và mọi người cũng vậy. Cả đám dù tỏ ra hoang mang ban đầu khi hỏi nhau ai đã làm chuyện đó vậy, chuyện gì vừa xảy ra, nhưng rồi cũng nhanh chóng nhận ra thời khắc quan trọng đã đến. Dù sao đi nữa, đây là cơ hội lớn của chúng ta, Kuma. Trước vẻ khẩn trương của bạn, Kuma cũng tỏ ra đồng tình. Sau đó, camera liên ngược trở lại khu vực diễn ra trận chiến, nơi Gap với một cơ thể bốc khói trông vô cùng đáng sợ được thể hiện. Người gọi nó là lửa hả? Lên. Với cái thứ cùi bắp này thì không thể nướng được sườn thường hạn đâu. Và câu nói kích đẹo đó khiến Big Mom vừa cháy vừa tức điên. Chết tiệt. Bên phía Murphy, sau khi đã chuồn khỏi khu vực nguy hiểm, Alin tiếp tục gọi điện cho tên Thiên Long và nói: Chà, tên mất cốc chắc giờ chết rồi. Em bé thì cũng đã an toàn và khỏe mạnh. Như vậy là ok rồi chứ. Sam Rock thì như trước đó vẫn cứ la khóc không thôi. Một điều trái ngược hoàn toàn khi ở trong vòng tay của Dragon, và cũng khiến mình càng tin hơn việc có một cơ hội nào đó để thằng bé này trở thành đệ của anh Long trong tương lai. Như đã nói ở đây. Quay trở lại với diễn biến, tiếng tên Thiên Long trả lời: Em bé đã an toàn và khỏe mạnh à? Tuyệt. Hãy quay lại trước khi Galen phát hiện ra. Trái ngược với em bé Sam Rock, em bé Shanks, người giờ đây đang được Dragon bé chạy đi, thì có vẻ đã tỉnh lại, nhưng không hề khóc lóc khó chịu. Thậm chí còn có biểu cảm như thế, rất vui mừng khi thấy vị anh nhân của mình vẫn còn bình an. Con Dragon thì có chút buồn bã trên khuôn mặt. Anh vừa thở dốc vừa tự trách mình với đứa trẻ trong tay. Thật lòng xin lỗi nhé, ta có thể sẽ không cứu được anh trai của cháu rồi, nhưng thật may mắn là ít nhất ta vẫn còn có cháu trong tay. Bỏ lại đằng sau màn chia ly của hai đứa trẻ và pha thoát thân trong gang tấc của Dragon, camera đi về phía khu vực một trong số những thành viên của đám kỵ sĩ thần, là cô gái tụ tập Man-Mare đội mũ. Người giờ đây dù đang trong cảnh hỗn loạn vẫn không thể thôi màn giết chóc người vô tội cực kỳ đáng lên án của mình. Cầm khẩu súng trường trong tay và gằn giọng: Chúng bay tưởng có thể lợi dụng lúc hỗn loạn để trốn thoát ra. Không ai được sống sót mà thoát ra khỏi đây đâu, dù có là dân thường hay là hải tặc. Nói xong, giơ khẩu súng lên và nã liên hoàn về phía những người dân đang bỏ chạy, khiến họ chỉ còn biết la hét thất thanh. Chuyển cảnh, tiếng hải quân vang lên trong một khu vực chưa rõ nào đó, nơi có cả tiếng khóc của những đứa trẻ. Báo cáo thường ngày, hình ảnh vị hải quân được thể hiện. Song song với đó là bức tranh về vị trí di chuyển của các phe phái đang có mặt trên đảo. Vị hải quân với vẻ mặt lo lắng tiếp: Hải tặc Ross đang tiến đến từ phía đông nam, còn hải tặc Roger thì đang đến từ phía tây bắc. Chúng ta sắp bị kẹt giữa hai bên rồi. Có thể thấy, khu vực mà vị hải quân đang đứng chính là trung tâm của God Valley, và cũng là nơi mà Saki đang bị nhốt. Rồi khi vị hải quân vừa dứt thông báo, cũng là lúc tiếng băng Roger vang lên: Chúng ta sẽ đưa Saki trở về. Và âm thanh đó đã khiến đám hải quân tá hỏa. Là Roger đó. Một hải quân khác hô hoán lấy lại sĩ khí: Phải bảo vệ chỗ này bằng cả mạng sống. Kho báu vẫn chưa được chuyển đi hết. Một trong số đó nhìn về phía hướng đông nam và lo lắng: Còn kia là phía băng hải tặc Ross đang đến. Ngay sau câu nói của người lính hải quân, một hình ảnh tổ đội Ross gồm Kanju, Gloriosa, Kyo, Shiki, Captain John và cả nhân vật đặc biệt có vẻ là Gilbuster được thể hiện. Cả đám đang tranh giành nhau để lao về phía trung tâm, với mục đích không gì khác là giải cứu cho chị đẹp Saki. Và có thể thấy, Kyo là người nhanh nhất, và anh đang vừa cản Shiki lao tới, vừa tỏ vẻ quyết tâm: Ta sẽ cứu cô ấy trước. Còn Shiki thì cũng không chịu lép vế. Anh cố gắng thể hiện bản thân, dù đang bị đẩy cho lệch cả khuôn mặt sang một bên. Không, là ta, tránh ra. Về phía Captain John, người giờ đây với bàn tay kim loại rất giống của Kid ve chai, thì tỏ ra điềm tĩnh hơn một chút, dù vẫn cho thấy rõ sự sòng sáo của mình. Chúng tôi đến để cứu cô, Saki. Bỏ lại sự vội vã của các thành viên bằng Ross, camera đi về phía khu vực giam giữ của Saki, nơi giờ đây đã có sự góp mặt bất ngờ của Summers, và hắn đang dặn dò đám hải quân gần đó.
ngăn chặn chúng lại. Rồi quay sang hỏi, các ngươi chắc chắn đã đưa được Sakuyaku ra ngoài rồi đúng không? Trước tấm mắt đó của cấp trên, hai quân tỏ vẻ lung túng thấy rõ. Ngài Summer, chuyện đó thì sao chứ? Summer khó chịu ra mặt vì sự ấp úng của tên hải quân. Rồi anh lập tức mở cửa căn nhà gần đó và bước vào bên trong, khi đám hải quân giật nảy cả mình. Ngài Summer. Ngạc nhiên hơn khi phía trước Summer là một Saki dù đang bị xích và đứng sừng sững với hàng loạt những hải quân đang nằm la lết khắp nơi xung quanh. Và cảnh tượng này khiến Summer điên tiết. Này, các ngươi đang đùa ta à? Một phụ nữ bị còng tay mà cũng không xử lý được sao? Saki sau đó với vẻ mặt tự tin lên cà khịa hắn. Nghe như có rất nhiều hải tặc đang gây rắc rối ngoài kia nhỉ? Và phải lời khích tướng đó của Saki, tên Summer cay ra mặt. Ta ghét những con phụ nữ biết rõ giá trị của bản thân mình. Rồi vừa vung tay tát vào mặt cô ấy, vừa gằn giọng quát, nhà ngươi nên ngây thơ hơn một chút thì tốt hơn. Saki lúc này dù lảo đảo nhưng lại nhanh chóng lấy lại thăng bằng và vung một cước vào người tên khốn đánh mình, khiến anh lệch cả bả vai và nghiến răng trần đau đớn. Sau đó Summer chụp lấy chân của Saki, khiến chị đẹp có chút sợ hãi. Rồi anh vung thanh chùy gai của mình lên và phang thẳng vào người cô, làm Saki bị một vết thương dài trên đùi của mình và la lên đau đớn, rồi ngã xuống đất. Sau đó tên Summer với vẻ mặt tức tối tiếp, đúng vậy, tất cả những tên cướp biển đó đều đến để giành lại ngươi. Ngươi đang được săn đón dữ lắm đấy, đến mức mà điều đó đã phá hỏng ngày trọng đại của bọn ta. Nếu còn sống thì dù sao đi nữa, ngươi rồi cũng sẽ bị đưa đến chỗ Garland thôi. Chỉ bằng ta chọn một lựa chọn nhiều cảm xúc hơn là giết người ở đây, để đảm bảo không ai có được nhỉ. Rồi hắn tiếp, trong khi hình ảnh hiện lên là các thành viên băng Rox đang hừng hực lao tới như đã thấy trước đó. Chúng đã lặn lội từ khắp nơi để giải cứu ngươi, nhưng khi chúng cuối cùng cũng đến nơi với thân thể tàn tạ và bầm dập, chúng sẽ thấy người thân yêu của mình đã bị tàn sát dã man. Ta tự hỏi chúng sẽ phản ứng thế nào với chuyện đó nhỉ? Song song với đó, hình ảnh Roger, người giờ đây đang có một cuộc chạm trán bằng kiếm với râu trắng, cũng được thể hiện. Cả hai lao vào nhau rồi cùng hô hào trong khí thế, tôi đến vì em đó, Saki. Và một cú chạm kiếm liền lập tức diễn ra, nhưng có thể thấy đòn đánh của họ chưa đã đến trình độ mà cả hai đã thể hiện trong khoảnh khắc đụng độ cuối cùng khoảng 10 năm sau, dù vẫn có những tia sét đen bao quanh. Tuy nhiên, uy lực của pha va chạm thì không hề tầm thường một chút nào, và điều đó được thể hiện rõ khi dư chấn của nó khiến các hải tặc lẫn hải quân xung quanh đều bị hất văng cả chục mét. Về phần Shiki, hắn ta mặc kệ cho cuộc đụng độ của cả hai và vừa tiếp tục chạy vừa la hét về phía trước, cô ổn chứ, Saki? Tôi đến để cứu cô ngay đây. Tiếng đám hải tặc Rox theo sau tranh giành nhau, là ta đây, là ta mới đúng, ta ở đây rồi. Lúc này Roger vì bệnh phải đụng độ với râu trắng tỏ ra khó chịu. Chết tiệt, mình không thể vượt qua được. Rồi anh quay lại nói về phía đồng đội mình, Saki nhờ hết vào cậu đó. Lập tức hình ảnh một Rayleigh tràn đầy sát khí với thanh kiếm trên tay lao vụt đi được thể hiện, trong khi tên Summer thì vì quá tự tin chẳng hề hay biết nguy hiểm đang đến gần và tiếp tục màn cà khịa của mình. Người có nghe thấy không? Chúng đang ngay phía sau chúng ta rồi đấy, nhưng chúng sẽ đến chậm đúng 1 giây thôi. Trái ngược với vẻ hào hứng của Summer, Saki lúc này với vẻ mặt có chút sợ hãi, đang bất lực nằm dưới đất vì bị thương. Còn tên hải quân đứng phía sau thì cố gắng can ngăn. Dạ ngài Summer, tôi nghĩ ngài Garland sẽ không chấp nhận chuyện đó đâu ạ. Nhưng tên Summer quát, im đi, nếu mày không nói gì thì chuyện này sẽ được ghi lại là tai nạn thôi. Rồi anh quay đầu về phía Saki và tỏ vẻ khoái chí. Chỉ cần nhìn vào mặt con này là có thể thấy đã biết mình hết hy vọng rồi. Sau đó vẻ mặt bất lực của Saki hiện lên, trong khi tên Summer thì tiếp, đây không phải là chuyện cổ tích, nếu có ai đó đến cứu ta sẽ giết chúng. Rồi anh bắt đầu vùng cây chùy của mình lên với cả hai tay, vừa vào thể vùng nó xuống đầu Saki, vừa quát lớn, thực tại thật tàn nhẫn, tao sẽ giết mày trong 5 cú đánh, và với mỗi cú đập đẫm máu, tốt hơn là mày nên hối hận vì sự lạc quan mù quáng đã đưa mày đến đây. Trước sự hung bạo đó của tên sát nhân, Saki chỉ còn biết nhắm mắt sợ hãi. Nhưng đột nhiên có gì đó khiến Summer khựng lại.
và ta thấy hình ảnh một Riley dưới dạng bóng đen đang vừa vào tư thế nhất kiếm phái, vừa gằn giọng tức giận ngay sau đó. Tao sẽ đặt hoa lên mộ của mày để tiễn đưa mày. Cảnh tượng khiến Summer không thể kịp vùng truy và chỉ đứng hình trong sợ hãi. Rồi trong một khung tranh ấn tượng, tên ảnh vô bóng tội lao tới, vung đòn lưỡi hái bị ngạn, tức vũ khí sắc bén tiễn kẻ thù sang thế giới bên kia, được thể hiện. Cú đánh mạnh đến mức khiến tên Summer bay tít mù đi xa và xuyên qua hàng loạt những bức tường gần đó. Trong khi Riley sau khi ra đòn đi lên cúi xuống nhìn Saki có bình an hay không và gọi tên cô với vẻ mặt lo lắng. Saki. Về phần chị đẹp, vì vẫn chưa kịp hoàn hồn, cô đứng hình mất 5 giây cho đến khi Riley bắt đầu tra gươm vào vỏ kiếm, cô mới bình tĩnh trở lại và tỏ ra vui mừng. Không đợi Saki nói gì, Riley lập tức ngắt lời. Ta đến để đón em. Và câu nói đó đúng y như những gì đã ghi trên tờ giấy mà Saki từng đưa trước đây. Rồi vua bóng tội giơ tay về phía người thương và nói thêm, dù có hơi trễ một chút. Hình ảnh bom đạn chiến trường hiện lên, song song với đó là vẻ mặt vừa giận vừa thương của Saki. Rồi ngay lập tức cô ôm chầm lấy Riley và tiến hành màn phát cơm chó của mình. Anh Ray, sao anh lại đến trễ quá vậy? Trong khi Riley thì ấp úng. Ta xin lỗi vì để em phải trải qua chuyện này. Nghe vậy, Saki càng khóc to hơn. Em đã rất sợ đó, có biết không? Rồi Riley trấn an cô nàng. Sẽ không bao giờ có lần nào sau đi được không? Chết tiệt. Tiếng Roger và Gaban ngắt lời hài hước vang lên. Bên cạnh là vẻ mặt tấu hài của cả hai. Rồi Roger tiếp. Chúng ta có Saki trở lại rồi, các chàng trai. Giờ thì lấy một ít kho báu và biến khỏi đây thôi. Tiếng ban hành thằng Roger đồng thanh trong khí thế. Yeah. Hết chương. Tối nay bác Oda gặp phải vấn đề sức khỏe nên phải đến khoảng hơn một tuần nữa chúng ta mới có spoiler chapter mới, chapter 1162 nhé. Nhưng tạm bỏ qua chuyện đó, giờ đến với phần phân tích các chi tiết hấp dẫn của chương truyện hôm nay thôi. Hãy bắt đầu với Dragon trước tiên. Có thể thấy bộ trang phục mà nấy mặc khá giống với hải quân G5. Những người với chuyên môn làm lính là phụ, còn tấu hài là chính ở hạt Punghazard. Thậm chí khi đã thành lập riêng cho mình một đội quân chống chính phủ, ta thấy anh chàng này cũng thường xuyên chọn một thời trang kiểu trùm đầu tương tự cho không chỉ mình mà là cả quân đội cách mạng của anh, nhưng là kiểu có màu tối hơn này đây. Điều đó khiến mình tự hỏi, liệu đó có phải là một sự trùng hợp, một thói quen không? Hay đằng sau là một tầng nguyên nhân sâu xa hơn rất nhiều? Như kiểu Dragon dùng chiếc áo đã mặc trong sự kiện đó để làm một vật nhắc nhở chính mình phải luôn ghi nhớ về những gì đã xảy ra chẳng hạn. Ai mà biết được. Về phần nữ kỵ sĩ thần có tên Murphy, người với phong cách trông khá chill khi vừa kéo xì gà vừa cầm Shamrock trên tay sau khi cướp lại được từ Dragon. Đòn tấn công của cô ta dường như đã được lấy cảm hứng từ vũ trụ Dragon Ball khi có thể bắn một chùm năng lượng từ miệng, y chang như cách Piccolo phóng chiêu Macaco Sabo vậy. Nhưng thật ra kiểu đòn này không phải hoàn toàn chưa từng xuất hiện trong One Piece đâu, chỉ là trong cốt truyện chính mà thôi. Cụ thể đây trong bộ phim ngoại truyện đầu tiên phát hành năm 2000, thời điểm Sanji còn chưa gia nhập bằng mũ rơm. Fan diễn của phim là El Drago, một tên sở hữu trái quỷ Kokonomi, và năng lực của nó cho phép tạo ra các sóng âm hủy diệt từ miệng, nhưng chẳng khác nào mấy chùm năng lượng laser mà Murphy bắn ra ở chapter này cả. Thậm chí là hắn còn có hàm răng nanh tương tự cô ả. Nhưng đó chưa phải là tất cả. Trong One Piece phim Red, Howling Gap, một thành viên của băng Shen, cũng tung ra những đòn giống như vậy. Tuy nhiên, đạo diễn bộ phim đã xác nhận rằng những đòn tấn công này được chèn giả vào để tránh lộ năng lực thật của băng tốc đó. Chính vì vậy, theo quan điểm chủ quan của mình, có khả năng rất cao rằng bác Oda đã quyết định tái sử dụng ý tưởng từ trái quỷ của El Drago hoặc lấy cảm hứng từ Howling Gap chẳng hạn để đưa vào chiêu thức ra đòn của Murphy. Với điểm khác biệt là chùm năng lượng của kỵ sĩ thần có vẻ tinh tế, chính xác và nhắm mục tiêu rõ ràng hơn rất nhiều. Không phải kiểu bắn bừa cho nổ tung tất cả mọi thứ như hai người trước đó mà chúng ta biết. Cũng phải nói thêm, việc Shanks có một khoảng thời gian tại Marijoa cũng là một điều đáng để bàn tới, vì bạn biết đấy, sẽ ra sao nếu đây là một năng lực đặc biệt từ một chủng tộc nào đó, và thành viên có tên Howling Gap ở bang của Shanks là một phần trong số đó. Mình không chắc, nhưng rõ ràng là nó khả thi đúng không? Dù sao đi nữa, đòn đánh đó là rất mạnh, và nó đã hạ gục Dragon một cách đúng nghĩa rồi. Tiên nhắc về Shanks, có vẻ như vì Dragon ôm cậu bé
và anh trai Shamrock chạy về phía trước Murphy, nên Ata đã không nhìn thấy rõ là có bao nhiêu đứa. Cộng thêm nhiều khả năng cả tên nhờ vả cũng không nói rõ, nên cú ngã và bất tỉnh của Shanks lại vô tình giúp cậu bé thoát khỏi tầm mắt của Murphy. Nếu không gọi đây là một pha bất tỉnh vì định mệnh thì gọi là gì đúng không? Tất nhiên chúng ta chẳng thể bỏ qua pha cứu nguy xứng đáng nhận cơn mưa lời khen của râu trắng sau đó. Dù cho có vẻ anh không thực sự nhận ra hành động của mình đã cứu sống tính mạng của Dragon, người mà mình không chắc nếu râu trắng biết là con trai của Garp. Kẻ sau đó rượt anh chạy té khói thì có tiếp tục cứu hay không? Mình thì tin là ông ấy sẽ phải cân nhắc khá nhiều đấy. Mà thôi kệ đi, dù sao Dragon đã được cứu, và nếu xét theo tính chất bắt cầu thì cả Shanks cũng vậy. Nhắc về ông chú thời mini của Luffy, khoảnh khắc cậu bé nằm sóng xoài ra đất với cái đầu sưng húp là một trong những khoảnh khắc mang lại tính giải trí nhất, đặc biệt là ở khoản hài hước. Vì bạn biết đấy, Shanks của hiện tại ngoài ngầu ra, đôi khi cũng có những pha tấu hài rất bất ngờ nữa. Biết đâu chừng, sau cái khoảnh khắc sinh tử này, anh đã bị chập một dàn tên nào đó trong đầu rồi cũng đen. Ai mà biết được. Ngoài Shanks ra, mình cũng muốn nhắc về Shamrock, người anh em song sinh của anh một chút ở đây. Và theo mình, việc người đời nói em bé thường biết phân biệt ai tốt ai xấu qua biểu hiện bên ngoài quả là đúng không sai trong trường hợp này. Vì có thể thấy, Shamrock dù nhỏ nhưng đã có thể phân biệt được Murphy là một kẻ đáng sợ, và tỏ ra khó chịu khi bị cô tóm được. Tất nhiên, cái vẻ ngoài không khác gì ông kẻ trong truyền thuyết đó cũng là một phần nguyên nhân của vấn đề. Nhưng mình nghĩ ý đồ của bác Oda ở đây nhiều hơn như vậy rất nhiều. Tóm lại, Shanks và Shamrock cuối cùng đã bị tách nhau ra, và đúng như lời Dragon nói, anh có thể sẽ không thể cứu thằng bé nữa. Nhưng đó là câu chuyện của hiện tại, còn chuyện về sau Dragon có tiếp tục cố lôi thằng bé ra khỏi vùng lầy của bọn Thiên Long Nhân hay không thì chúng ta chưa thể chắc được. Và như đã nói trong video giả thuyết trước đó, mình nghĩ là khó nhưng vẫn có thể. Hãy cùng chờ xem. Về pha oanh tạc của ngài chủ tịch nhưng giả vờ làm lính, Garp, hình ảnh ngài dĩ bằng hai tạc Rock chạy thụt mạng cũng là một trong số những điểm nhấn của chapter này. Và từ cái khoảnh khắc vừa ngầu lòi vừa tấu hài đó, có không ít độc giả đã lôi nó ra để trô về cái phát biểu cực kỳ ấn tượng năm nào về việc cả cuộc đời của râu trắng không có lấy một vết thương vì quay lưng bỏ chạy. Nhưng mình nghĩ điều này là thiếu công bằng với anh ấy, vì rõ ràng râu trắng đã nói rất rõ rồi đúng không? Anh chạy vì biết rằng việc đánh nhau với Garp sẽ không có ích lợi gì ngoài thất bại trong nhiệm vụ chính và lãnh thêm vài vết thương không đáng vào người cả. Hơn nữa, phía sau râu trắng lúc này cũng chẳng có ai để mà bảo vệ, đúng không? Cứ để Saki ở đó mà xem. Mình cá là anh ấy sẽ đứng lại và quyết anh tô đủ với Garp ngay và luôn cho mà xem. Tất nhiên, việc vị anh hùng hải quân của hiện tại có trên cờ bố già thì mình cũng không hề bất ngờ, vì mình tin Garp đã được bác Oda ám chỉ rất nhiều lần là sắp cùng đẳng cấp với hai kẻ còn lại, bao gồm Rox và Roger rồi. Anh cứ nhìn vào Faradon vô dụng của mẹ lớn sau đó là sẽ hiểu. Ý mình là, việc bác Oda cho chúng ta thấy cảnh Big Mom tấn công Garp trong khoảnh khắc này, ngoài việc thể hiện đẳng cấp cao hơn hẳn của Garp với mẹ lớn, còn chính là để dự thị diện cho râu trắng, chứ còn gì nữa. Bạn thấy đấy, đòn lửa công sát mà con Zeus và Prometheus của Big Mom tạo ra, dù nhìn cực kỳ uy lực, nhưng nó như một cơn gió lướt qua người Garp vậy, chẳng để lại thương tích gì, ngoài làm tăng thêm độ ngầu của vị anh hùng hải quân bằng cách bonus cho ông hiệu ứng khói tỏa ra xung quanh. Đây mà không gọi là outrage thì gọi là gì đúng không? Mình nghĩ lúc này hoàn toàn không thể phủ nhận rằng Garp được xây dựng rất khác biệt với mọi kẻ xung quanh, nhưng điều đó cũng vô tình tạo ra một số tranh cãi lớn cho vị anh hùng của chúng ta ở đây. Tốt hơn hay tệ hơn thì đều có. Ý mình là, về mặt đạo đức, mình đã bắt đầu thực sự đặt câu hỏi về những gì mà bác Oda đang làm với anh ấy ở đây. Một điều mà mình nghĩ chúng ta sẽ có một video khác để nói chi tiết về nó sau. Bạn nhớ đón xem nhé. Tiện nhắc về Zeus ở trên, chúng ta thấy nó đã ở đây, và vì vậy mình tin nếu có ai đó trong bằng mũ rơm cần nghe thêm về God Valley thì mình cả là Zeus sẽ khá là được việc đấy. Biết đâu chừng từ con bé mới của Nami này chúng ta sẽ có thêm những tin tiết lạ về băng Rox, điều mà mạch truyện chính chưa kể hết chẳng hạn. Khá là đáng mong chờ đúng không? Về cô gái Man-Mare đội mũ, như đã biết thì cái gia tộc của cô ta không được đánh giá cao cho lắm trong các cuộc thi trước đây, và điều đó giải thích phần nào cho hành động của cô ta lúc này. Không quan tâm đến mọi thứ xung quanh,
và chỉ biết tiếp tục tận dụng mọi cơ hội để có thể kiếm thêm điểm thưởng. Thậm chí có vẻ vì sợ người khác không biết mình là thần nên cô ta còn mặc hẳn một chiếc áo với chữ thần to chà bá trên đó. Mình tin cũng chính vì cái sự cù bắp và phèn chúa này mà gần cô mới được Mainmare nhận vào làm con nuôi, với mục đích không gì khác là biến cô thành một kẻ kiếm thêm phép về cho gia tộc mà thôi. Tất nhiên, ngoài yếu tố này thì mình tin rằng vẫn có đó những nguyên nhân sâu xa hơn bên trong, như mối quan hệ với Immu chẳng hạn. Tóm lại, Mainmare là một gia tộc mà mình nghĩ không nên quá kỳ vọng vào lúc này. Chỉ vậy thôi. Về phần các thành viên còn lại của băng Rox, những kẻ đang tách ra so với nhóm râu trắng để mong tìm được Saki sớm hơn. Mình thấy ngoài tấu hài ra thì cái đám bắt nháo này còn khá là mờ nhạt kể từ khi đặt chân lên đảo. Tuy nhiên, có một điều khiến mình chú ý là cánh tay kim loại khá giống của Kit mà John sở hữu. Nó rõ ràng là từ năng lực mà thanh niên ve chai đang có đúng không? Mình không chắc, nhưng điều này là hoàn toàn có thể. Vì trước đó, John không hề cho thấy rằng anh ta có cánh tay cồng kềnh kiểu như vậy. Tất nhiên, đó cũng chẳng phải là một bàn tay giả, vì nếu là vậy thì khi rót rượu tại Hachinosu, hắn ta cũng phải đeo nó rồi, đúng không? Hay đó là một kiểu tay robot được dùng để bọc cánh tay thật của hắn lại, với chi chít những mạch điện điều khiển cảm ứng bên trong, giống như phong cách robot của khoa học hiện tại chẳng hạn. Dù mình không nghĩ công nghệ thời điểm 38 năm trước đã đạt đến trình độ này, nhưng với One Piece thì mọi chuyện đều có thể xảy ra, đúng không nào? Dù sao, mình vẫn nghiêng về việc đó là năng lực của Chiki hơn. Và nếu quả thực điều đó là thật, thì khả năng tên này có quan hệ huyết thống với Kid ve chai là rất cao. Vì bạn biết đấy, Kid được bá Oda lấy cảm hứng từ tên cướp biển đời thực người Scotland có tên là William Kidd, trong khi cha ruột hắn, một người cũng đi biển và qua đời khi William Kidd còn nhỏ. Tình cờ thay cũng được biết là có tên Captain John Kidd. Đây đâu thể là một sự trùng hợp, đúng không? Mình tin là như vậy. Và hơn nữa, rất nhiều kẻ khác trong băng Rox cũng được thấy là đã có con cái khắp nơi rồi. Vậy tại sao John thì lại không nhỉ? Kidd chỉ mới 23 tuổi, và nên sự ra đời của anh ta sẽ xảy ra khá lâu sau thung lũng Thành, mà chúng ta thông qua lời Sengoku và các lính hải quân biết rằng John đã sống sau sự kiện đó, rồi anh ta tiếp tục phát triển khá tốt trong kỷ nguyên mới. Và nên theo mình, việc bá Oda xác nhận điều này chỉ là vấn đề thời gian thôi. Tiếp theo, một trong số những bí ẩn mà mình nói cần giải đáp ở đầu video là hình ảnh Gilbuster này đây. Bạn có để ý thấy rằng hắn ta chỉ có một cặp cánh tay trong chapter này không? Điều này khá là kỳ lạ, vì người đàn ông với 4 cánh tay trong chapter 1096 rõ ràng là hắn ta. Vậy thì có hay không việc đó là một lỗi lớn của tác giả? Mình không chắc. Mình nghĩ chúng ta vẫn chưa thể kết luận điều gì từ chapter này cả, hay trong lần xuất hiện của ông ta ở chapter 1159 cũng vậy. Gilbuster này được thấy trông như một người bình thường vì có rất nhiều yếu tố tác động đến, như là vì Silver X đã che khuất phần lớn cơ thể ông ta nên tạo cảm giác rằng ông ấy bình thường chẳng hạn. Nhưng như đã đề cập trong chapter 1096, người được xác nhận là Gilbuster thực sự có 4 cánh tay, và zombie của ông ta trên Tyrobart sau này cũng vậy. Nên nếu chúng ta có một khung hình rõ ràng cho thấy Gilbuster chỉ có 2 tay, thì mình đoán đó là do trái quỷ. Và sau khi ông ta chết, Moria và tên Hawkback đã quyết định khâu thêm tay vào cơ thể ông ta, vì đó là điều ông ta nổi tiếng. Và nếu là liên quan đến trái quỷ, chúng ta đã biết ít nhất một sức mạnh có thể làm điều này, đó là khả năng của phó đô đốc Onigumo. Tuy nhiên, cũng không loại trừ khả năng của Gilbuster là một người tự nhiên có 4 cánh tay mà chúng ta chưa nhìn rõ trong các chapter gần đây. Đang chờ lần xuất hiện tiếp theo của ông ta vậy. Về tên chết bầm Summer, hắn ta đánh Saki rất là man rợ, thậm chí là mém chút lấy mạng chị đẹp, dù cô ấy đã kịp cho hắn một cú đá mạnh đến mức lún cả phần bả vai của hắn vào bên trong. Và điều này chỉ làm tăng thêm cấp độ Piget, vốn đã không có đối thủ của hắn trước đó mà thôi. Thậm chí là cả tên Spandam năm nào cũng không thể bị lại được. Và cái hành động có phần bẩn thỉu của Summer chính là nước đi sai lầm nhất, khiến hắn phải đối mặt với một cuộc chém kinh hoàng của Rayleigh sau đó. Tuy nhiên, như đã biết, dù có bị thương cỡ nào thì thế này cũng chưa thể tạch được. Và mình tin đó là nguyên nhân khiến hắn phải tiếp tục gọi Gaban bằng bố ở hồi sau của sự kiện God Valley. Vì bạn biết đấy, chúng ta đã ở trong đoạn hồi tưởng diễn ra từ arc Elbaf. Đúng vậy, nơi Scupper hiện đang hướng dẫn cả Loki lẫn Luffy. Và vì vậy, đây dường như là thời điểm hoàn hảo
để khoe một chút sự hào hứng về Scott Burgoyne, vì anh ấy thực sự liên quan đến câu chuyện ngay bây giờ. Tin nhắc về vụ bóng tối, người có thể gọi là MVP của chapter này cũng được. Hãy nhìn vào khung hình trước khi anh ấy tung đòn tấn công đi. Cái cách bác Oda vẽ nó thật sự quá đỉnh. Rayleigh trông như một con quỷ thực sự, với cặp kính trắng và mọi thứ. Giờ thì mình hiểu tại sao mọi người lại gọi này là vua bóng tối rồi. Mình cũng thực sự vui khi thấy Rayleigh cuối cùng vượt qua chính mình và có một tương tác dễ thương với Saki trong chapter này. Mình nghĩ anh ấy đã luôn tỏ ra quá lạnh lùng, và việc thấy hai người họ bật khóc và ôm nhau thật sự là một khoảnh khắc đẹp đẽ. Mình hơi bất ngờ khi điều đó xảy ra sớm như vậy. Điều này khiến mình nghĩ rằng Kalin sẽ ra tay với Rayleigh tại thung lũng thanh. Cùng chờ xem. Về khoảnh khắc giao chiến của Roger và Râu Trắng, việc cả hai chưa tái hiện được màn chạm trán đỉnh cao của 10 năm sau chưa chắc đã là vì họ không mạnh, mà đơn giản là vì Roger và Râu Trắng đều không muốn phung phí sức lực của họ trong cuộc đụng độ đó. Mình không chắc, cái này thì tùy quan điểm của mỗi người thôi, nhưng mình thì tin là họ chưa đánh hết sức hơn. Tuy nhiên, có một điều mà mình muốn nói sau màn chạm trán này là cái khoảnh khắc mà Roger nhờ Rayleigh đi cứu Saki. Dù trong video spoiler thì mình có ca ngợi điều này rất nhiều, nhưng khi làm video chi tiết này và soi qua từng phân đoạn của nó, mình có cảm giác rằng hình như không phải Roger nhường, mà là anh ấy bị kẹt lại với Râu Trắng hơn các bạn ạ. Tất nhiên, điều đó cũng chẳng quá quan trọng vào lúc này, vì cuối cùng thì Saki vẫn đã được cứu, và bên tình đây là một kết cục tuyệt vời cho cặp đôi trong một câu chuyện bên lề mang tính lịch sử như thế này. Nhưng đừng vì thế mà vội mừng, vì bạn biết đấy, hồi tưởng thì chẳng bao giờ thiếu bi kịch cả, và chúng ta rõ ràng là chưa được thấy nó. Chúng ta biết rằng mọi thứ không kết thúc tốt đẹp cho Rock Elizabeth, kể cả các đồng đội của hắn ta. Những người sẽ bị phân mảnh tổn thương theo cách riêng và đi theo những con đường đầy méo mó khác nhau, trừ Whitebeard, người trở thành ông bố tuyệt vời nhất qua đất trong One Piece. Và ngay cả sau khi chúng ta xử lý xong tất cả điều đó, thì có lẽ cũng là lúc bi kịch của vua Haru sẽ ập đến. Vậy nên, những gì chúng ta có thể làm hiện tại là tận hưởng những khoảnh khắc vui vẻ ít ỏi còn lại này và chuẩn bị sẵn sàng cho những điều tệ hại sắp đến. Được rồi, hôm nay đến đây thôi. Hẹn gặp bạn trong video tiếp theo. Bye! Đừng quên bấm ngay nút like và subscribe kênh để có thể theo dõi những video mới của mình dễ dàng hơn nhé. Let's go!